Em có biết không, có một câu chuyện. Thôi chào đi anh, chào đi anh. Quên chào. Nhất Duy và Lâm Mục Lan. xin kính chào quý vị khán giả đã đến với kênh Let's Go Chuyện Tâm Linh. Ngày hôm nay anh có câu chuyện gì mà đặc sắc hơn để kể cho em và mọi người nghe không vậy? Có chứ, đó là một câu chuyện về chuyện nhập hồn. Thôi đi. Cái gì? Em chưa nghe cái câu chuyện thấy ghê mà em thấy cái tai của anh thấy ghê rồi đó. Cái gì ghê, ta người ta nhập hồn cái nào người ta không phải vậy nọ, chui vô. Ta là hồn ma, ta chui vô người đây. Thấy nghi anh lắm nha. Thôi lo nghiêm túc kể chuyện cho mọi người đi kìa. Cái chuyện tâm linh mà cái chuyện nghiêm túc ở đây nữa. Trong cuộc sống này có nhiều thế giới khác nhau, và cái thế giới chúng ta có thể thấy được là có thế giới bằng mắt thường, còn có những thế giới chúng ta không thể thấy được, và tin hay không là tùy ý của mọi khán giả. Và sau đây là câu chuyện ác quỷ nhập hồn. Buổi chiều tà của mùa hè năm 2005, tại một làng quê nghèo ở tỉnh Thái Bình. Này, ông biết tin gì chưa? Biết cái gì? Tôi vừa mới đi cày về, còn chưa tới làng thì biết cái gì chứ. Người ta đồn ầm lên nhà lão Sang bị ma ám, vợ lão á thì đang lăn lộn ở nhà kia kìa. Gì? Thật hả? Chứ ông nghĩ tôi đùa hả? Tôi thì chả tin có ma quỷ cái gì, chắc là lại bị chó dại cắn rồi lên cơn vậy thôi. Cái ông này không tin á thì cứ về mà xem. Hai lão nông dân cứ như vậy to nhỏ tán gẫu mà đi về làng. Mặt trời chậm chạp lặn xuống mất dạng sau lũy tre dày đặc. Màn đêm buông xuống, cái màn đêm đen đặc như muốn nuốt chửng cái yên bình của xóm làng này. Cả xóm giống như đã chìm dần vào giấc ngủ, thì bị giật mình bởi tiếng hét vang lên trong đêm. Chẳng ai bảo ai, đổ xô ra đường xầm xì bàn tán, chỉ trỏ về phía nhà ông Sang. Một vài người bạn bạo gan chạy qua nhà lão, còn lại phần lớn đi theo sau nhưng không dám đi nhanh. Bởi vậy họ vốn đã nghi ngờ cái sự việc ban chiều. Người ta được một phen khiếp vía với cảnh tượng trước mặt. Vợ lão Sang, hai mắt đỏ ngầu, đầu tóc rủ rượi, hai tay máu me bê bết đang cào cấu bản thân mình. Quần áo đã rách lả tả vài chỗ, máu loang ra khắp cả nhà, chảy cả xuống nền nhà. Dưới ánh đèn vàng tù mù, mặt lão Sang đã trắng bệch, tay chân run rẩy, miệng lắp bắp kêu cứu. Mấy thanh niên lực lưỡng sau một hồi ngẩn ngơ, vội lao người tới bên người bà vợ. Vốn chỉ tưởng rằng hai người đã đủ khống chế được bà ta, nhưng người đàn bà gần 60 tuổi này lại tự nhiên có một sức mạnh phi thường. Dù đang cào cấu bản thân, nhưng một tay vẫn hất ngã được một anh thanh niên. Ba bốn người lập tức đỡ anh ta dậy và dùng cách hữu hiệu nhất trong đầu của bọn họ là lấy thịt đè người, đè bà vợ của lão Sang xuống đất, ghi thật chặt hai cánh tay, hai chân. Một người đàn bà đã đến tuổi nghỉ hưu, thân hình lại không đáng để gọi là lực lưỡng, mà cả đám thanh niên phải dùng hết sức của mình để mà đè bà ta xuống. Mấy bác trung niên từ ngoài vào mang theo vài bó dây thừng bắt đầu hỗ trợ trói bà Sang lại. Phải đến gần 15 phút, một đám người đàn ông, con trai lực lưỡng mới trói chặt bà Sang lại như một con nhộng. Lão Sang đã được đỡ dậy từ ban nãy nhưng đờ ra như kẻ mất hồn. Đến bây giờ mới dám run run nói từng chữ từng chữ. Quỷ, là quỷ đó, quỷ. Mọi người xung quanh cũng rung lên trong lòng, ai nấy không dám nhìn gì hết, len lén nhìn bà Sang đang trợn ngược mắt lên. Bỗng nhiên bà ta bật cười khanh khách, giọng rất trẻ, the thé. Cả đám nổi hết da gà, sống lưng thoáng lạnh như ai thổi khí vào. Anh sao vậy? Em đang kể mà. Công nhận thiệt á, trong chuyện á là bà này bà cười hí hí ghê thiệt, còn em cười như lên cơn khùng cười á, làm anh cũng sởn da gà theo luôn. Em đang nhập tâm anh hiểu không? Hiểu sự nhập tâm mà, nhập tâm là hiểu. Mặt nhìn nhau nhưng theo ánh mắt tràn ngập đầy sự sợ hãi. Bác Trung là người đầu tiên trấn tĩnh lại, quay qua lay vai lão Sang kêu lên. Trời ơi, rốt cuộc là có chuyện gì vậy? Sao bà ấy lại như vậy hả? Lão Sang lại quay mãi mới quay qua nói được lắp bắp. Tôi đâu có biết cái gì đâu. Chiều nay á, tự nhiên bà ấy còn chưa có bị như vậy. Bà ấy nó đi cắt cỏ ở bên đồi, cái đồng 10 ngoài kia kìa. Mới đi được có độ 10 phút á, là thấy bà ấy lững thững đi về, mặt như kẻ mất hồn, chẳng nói chẳng rằng đi vào nhà, người bệt xuống bậu cửa mà cười lên sằng sặc kia. Tôi thấy lạ, bèn hỏi coi là có gì hay không, nhưng bà ấy chỉ cười, sau đó lăn lộn ra nền nhà. Lão Sang càng nói lại càng tỉnh, nghỉ ngơi một chút rồi lại nói tiếp. Tôi cũng bắt đầu sợ rồi, cố mà lôi bà ta lên để mà xoa dầu cho coi làm sao, nhỡ đâu bị trúng gió làm sao. Nhưng càng lâu bà ấy càng quái lạ hơn. Lão Sang còn chưa nói hết, đột nhiên
Bà vợ lên giường, vốn đã yên lại cười to, rồi lại cất giọng the thế: thằng già, vợ mày, con mày, cả ba mày, cả nhà mày sẽ cả không được yên với tao đâu. Tao sẽ hành hạ từng đứa một, tao sẽ trả thù. Cả nhà mày phải chết, cả nhà mày phải chết. Xong rồi mọi người biết sao nữa không? Phải chỉ có nước uống. Anh ổn không anh Duy? Anh đã ổn rồi, công nhận ghê thiệt. Đang gây cấn hà. Rồi ok. Mặt lão Sang tái nhạt theo giọng người đàn bà, hai chân lão quỵ xuống, run rẩy. Chúng tôi có tội gì đâu, sao cô lại làm vậy? Vậy với gia đình của chúng tôi chứ. Giọng lão Sang lạc hẳn đi, nghẹn lại ở cổ họng. Mày không có tội à? Đúng rồi, cả lũ giả nhân giả nghĩa như mày á thì làm sao mà nhận tội được? Nghi ngờ quá. Em có bao giờ đã bị nhập chưa? Sao lấy diễn thật quá trời thật luôn. Anh sao vậy? Em mà bị nhập là em không có ngồi yên như vậy đâu, anh hiểu không? Quên. Đúng rồi. Bà vợ vẫn tiếp tục mắng chửi và cất tiếng cười dài trong sự sợ hãi tới lặng người của những ai đang chứng kiến. Mọi người nhìn nhau đều đã trắng bệch hết. Mau sang là bên kia mời thầy để mà đuổi nó đi. Nhanh lên. Không biết ai lên tiếng trước. Có hai người vừa chạy ra lấy xe máy rồi dột ga đi ngay. Chúng mày á đừng có mơ gờ khỏi cái làng này. Chúng mày phải chết hết. Phải chết sạch. Mọi người đưa mắt nhìn nhau. Tai họa gì sẽ xảy đến với ngôi làng này đây? Nè chuẩn, sao nãy giờ vẫn còn ở trong làng này vậy? Cái làng này có bao giờ lại rộng đến thế đâu. Tao cũng thấy lạ. Sao còn chưa chạy tới gốc đa đầu làng nữa? Ánh đèn xe chợt tắt ngụm. Hai đứa nổi lạnh sống lưng. Mày nhìn hai bên đường kìa, cho tao xem là tới đâu rồi. Trời ơi, thì mày bật cái đèn lên cho sáng đi. Thì tao bật từ nãy giờ rồi, mà nó bị làm sao á, không có sáng được. Có phải không vậy? Sao tới lúc quan trọng thì lại bị tịch chứ? Thật đúng là... Phúc cầu nhau một hồi lâu, nhưng mắt vẫn đảo hai bên đường. Một màn đen u ám. Có vẻ như chính Phúc cũng cảm thấy kỳ lạ. Có bao giờ trời lại tối đen tới như vậy đâu. Gió từ lúc nào cũng nổi lên từng cơn nhẹ nhẹ, mang theo một thứ âm thanh văng vẳng, nửa như tiếng khóc nỉ non, nửa như tiếng cười chua chát. Đèn xe lóe lên, ánh sáng vàng giọt đủ để nhìn thấy quang cảnh phía trước. Chợt, nó giật mình phát hiện ra điều gì đó. Mày dừng xe lại đi. Gì? Sao vậy? Đây là nhà của bà Hoa đúng không? Chuẩn nhìn theo hướng Tây Phúc chỉ. Trong bóng đêm, nó lờ mờ thấy được cái cổng xanh với hai trụ cột dựng đứng. Phía trên còn có cặp tượng hổ bằng đá. Đúng rồi, hình như cái làng này có mỗi nhà bà ấy là có cái tượng đá này thôi à. Ủa nhưng mà làm sao? Thì tao với mày chạy qua đây đến lần 2 rồi đấy. Vậy? Sao vậy được? Tao với mày nãy giờ vẫn chạy một đường thẳng thôi mà. Hai thằng quay lại nhìn nhau. Không ai nói lời nào. Tự nhiên không rét mà rung lên bần bật. Ở nhà lão Sang, mọi người đã kéo đến ra hết sân. Chỉ để lại 4 anh thanh niên gan dạ coi bà Sang đang lăn lộn. Thi thoảng thì lại cười khanh khách. Ánh đèn dây tóc không đủ sáng, chỉ miễn cưỡng nhìn thấy từng khuôn mặt của mỗi người ngồi quanh cái chiếu trải giữa sân. Rốt cuộc là có cái chuyện gì đây? Đang yên đang lành lại sinh chuyện như vậy chứ? Có phải ai đã đụng chạm gì đến chúng nó à? Chắc không phải đâu. Nếu mà ai dám thì chỉ có nhà đó chứ sao lại dọa được cái làng này. Bà thì biết cái gì. Động đến cái ổ của chúng nó á, chúng nó ghét á thì nó phá cho mà coi. Có ông á mới không biết cái gì á. Tôi hỏi ông nha, ông nói xem cái ổ là ổ gì đây? Ở đâu hả? Làm sao mà tôi biết được. Tiếng bàn luận tranh cãi của mấy người lớn cứ xầm xì to nhỏ. Ai cũng có ý kiến của mình. Bọn trẻ con cứ bám theo bố mẹ chúng sang đây vì phần tò mò, phần thì sợ nhà một mình. Sao đêm nay tối mà lạnh quá trời vậy ta? Đúng thật. Tao từng đi ra ếch với anh tao mà có bao giờ thấy trò như thế này đâu. Bác Sơn vốn định quát chúng nó im, nhưng khi nghe chúng nó nói thì cũng nhìn ra bầu trời phía ngoài. Trời như đổ thêm mực, lờ mờ một chút ánh đèn hắt ra. Dường như có những làn khói mờ ảo đang từ từ di chuyển qua lại. Bác Sơn rùng mình. Làng này có cái vấn đề thật rồi á. Mọi người nghe kìa, mọi người nhìn kìa. Đám đông đang bàn tán sôi nổi. Nghe thấy bác Sơn nói vậy cũng phải dừng lại, nhìn từ phía ngoài trời. Thứ họ thấy không phải là bác Sơn nhìn thấy, nhưng không ai biết đó là thứ gì. Tiếng chó trong đêm đang tru lên từng hồi văng vẳng. Trong lòng từng người thì bị trầm xuống, lo sợ. Một nỗi sợ như là ám ảnh lấy họ. Một nỗi sợ hãi chưa từng có, kể cả những người đã từng trải qua 5 tháng kháng chiến bom đạn sinh tử ác liệt. Đây là một cái kết mở, vẫn còn phần 2 nữa nha mọi người. Câu chuyện đang tới hồi gây cấn. Không biết câu chuyện này sẽ đi tới đâu.
nhưng mà đã có rất nhiều sự bí ẩn trong ngôi làng này. Từ người vợ của bác Sơn cho tới những âm thanh xung quanh kỳ lạ, và thậm chí là cái sự loanh quanh của một chiếc xe hơi mà cứ đi 2-3 lần quanh chỗ đó mà không hề biết là mình đang đi, cứ nghĩ là đi thẳng không à. Rất lôi cuốn, rất hấp dẫn. Để đón xem phần 2 được diễn biến như thế nào và câu chuyện nó sẽ ra sao thì mọi người hãy nhớ đón xem và ủng hộ, subscribe cho kênh Let's Go Chuyện tâm linh. Nhất Duy và Lâm Một Lê. xin được chào tạm biệt quý vị khán giả và Hẹn gặp lại.